Mình về mình thay đầu tắm rửa cái mình mặc đồ vô lại mình chạy vô mình xuống lối lại. Ở nhà luôn đi. Thôi để tôi về tôi tắm rửa tôi ăn cơm hơn. Lúc mày vô rồi mình ăn xong mình về nó đổ vô. Vậy mà hồi mày chạy vô đây trước mày không chỉ. Có gì? Vô chỗ đâu? Đã đổ mì rồi anh về đây là nhậu hết rồi. Nhậu đạn á. Phải vậy. Nó xuống nói mà nó Nhậu mì nhà anh ơi. lấy nước xuống uống luôn ơi, nghe không? Lấy nước xuống uống luôn nè. Giờ là giấu chứ không còn thể nào mà nói chuyện nữa. Giờ chỉ là giấu thôi. Mẹ đây đụng anh thương mày lắm á, đụng anh nó cặt giác cái đĩ á. Vậy á.